Thôi, em bỏng hết cả người lên rồi đây này. Bởi vì anh khóc không? Sài Gòn đổ mưa rồi, em đã đổ anh chưa? Sài Gòn nắng lên lại rồi, em đã say nắng anh chưa? Anh ơi, đầu năm anh đi xem bói chưa? Thế anh có mê tín không? Có. Em không mê tín, bởi vì em chỉ mê anh thôi. Nhà em có bán rượu không? Mà sao nhìn em anh say quá. Nói thật đi An, em đã bao giờ được thả thính hoặc là thả thính cái kiểu đấy chưa? Hồi xưa thì có, còn bây giờ thì hết rồi, lớn rồi. Lớn rồi đúng không? Nói chung là nói trêu nhau thì được nhở. Chứ còn thả thính một cách nghiêm túc thì chúng ta phải bài bản hơn đúng không? Đúng. Và để tiếp nối cái series mà lần trước chúng ta làm cái clip đầu tiên của Đẹp Mặn quá hot. Gần 200.000 view rồi đó. Chắc là tại vì cái chủ đề cũng hot mà cũng không kém phần nhạy cảm. Chắc là chúng mình phải tập trung vào vùng nhạy cảm nữa. Tấn công vào vùng nhạy cảm để mới ra clip triệu view. Đúng, chúng ta phải cởi và mở nhiều hơn thì chắc chắn là clip chúng ta sẽ càng ngày càng lên. Đùa vậy thôi chứ thực ra thì cũng là những vấn đề mà rất là đời thường đúng không? Và các anh chị em đều quan tâm. Nên là tiếp nối thành công đó thì ngày hôm nay chị em chúng mình lại làm một clip liên quan đến vấn đề là cưa cầm và thả thính. Cũng không dám nhận là chuyên gia tình trường tình ái gì đâu. Nhưng mà cũng cơ số kinh nghiệm đi thả thính và được thả thính, nên là ngày hôm nay thì chia sẻ với các chị em một vài các anh em nữa một vài những lỗi lầm nho nhỏ mà chúng ta hay gặp phải. Đúng, để chúng ta biết mà né đó. Nhưng mà trước hết thì các bạn cũng hãy nhớ subscribe kênh YouTube của Happy Skin để tham gia giveaway nhá. Sai lầm đầu tiên đấy là thường ấy thì các chị em cứ nghĩ rằng là người phụ nữ đoan chính thì phải kín đáo, kín cổng cao tường, mà em nghĩ là phải cởi mở một tí xíu. Đúng rồi, chúng ta phải cởi mở nhưng mà đừng có cởi mở quá. vừa thôi. Các anh bạn cũng vậy đúng không? Thì khi mà ở nhà thì lúc nào cũng nói vợ mình là em mặc kín đáo vô, nhưng mà khi đi ra ngoài đường á toàn dán mắt vào những cái bạn ăn mặc sexy, fair body như thế. Nhưng mà mình thì không được cởi mở quá, bởi vì cởi mở quá người ta lại nghĩ là mình dễ dãi đúng không? Đúng. Dễ dãi lại tự nhiên lại hạ thấp mình đi, đánh giá thấp mình. Còn nếu mà chúng ta kín đáo quá, người ta lại nghĩ là mình không bật đèn xanh, mình kiểu như là đang phòng thủ ấy, thì đúng, đôi khi không dám tấn công. Đúng. Những cái gì mà nó sẽ ấp mở, những cái gì mà nó thất ẩn thất hiện á thì sẽ làm cho người đàn ông tò mò và có hứng thú với mình hơn. Chứ việc mà mình làm show ra hết tất cả mọi thứ mà mình đang có, đàn ông sẽ thấy hết những điều đó rồi và chả có gì phải tò mò nữa hết. Đây giống như chị hôm nay ấy nhở? Thế cũng được nhở? Đây là hậu quá. Có thấy gì đâu. Nên là ví dụ chẳng hạn như này này, thế xong rồi lâu lâu các bạn tạo sự tò mò bằng cái kiểu tự nhiên ngồi lao ra phía trước một tí xong rồi ngạc nhiên đó. Ngực tấn công bằng phòng thủ lên ưỡn qua ưỡn lại. Đúng rồi, thời ngày xưa là nhất dáng nhìn ra, thời nay là nhất ngực nhìn mông. Nên là đầu tư vào cái vòng 1 một tí xíu, vòng 3 nữa, vòng mông quả táo, tập chịu khó tập squat tí xong rồi mặc đồ body ấy, nhìn đẹp hơn hẳn nhỉ. Còn muốn mà cho cái vòng một nó to lên thì có thể uống sữa đậu nành. Chị lại kể một câu chuyện rất là buồn cười. Đấy là có một cái anh bạn của ngày xưa ở công ty cũ á. Thế là bữa hôm đấy một buổi phe mà làm từ thiện rồi buôn bán đồ của các chị em. Thế là các chị em mang đồ lót ngực ra. Thế là đọ sai. Đọ rồi mua bán. Thế là anh sờ và chết sờ rồi độ nhiều ghê. Thế là anh bảo chết tôi rồi. Thế hóa ra là trước giờ ta lắm lừa không à. Thế là giờ nói chung là để lừa các anh thì cũng dễ. Nó là đến mà khi mà tiếp cận được rồi đó là một cái quá trình mà kiểu khi mà nói chuyện với nhau, đúng rồi, phải thấy được một cái sự tâm đầu ý hợp ở nơi đó. Chúng ta phải tìm ra được những cái sở thích mà chung ở nơi nhau đó, thì chúng ta mới có từ những cái đó chúng ta mới có những cái câu chuyện để mà khai thác lên được. Chị vẫn nhớ là ví dụ như là nhiều lúc mà mình đi dating, gọi là mình đi hẹn hò đúng không, mà mình gặp một người nào mà nói hoài không dứt chuyện, mình cảm thấy thích đúng không? Kéo nhau về nhà. Còn đỡ hơn là đi gặp xong rồi hai người nói hai câu chuyện khác nhau hoàn toàn, nó cũng ngồi người này nói người kia ngồi nghe, xong rồi mọi chuyện là chấm dứt ở đó, nên là chả hay tí nào hết. Chị nghĩ là cái này thì cũng không nhất thiết là phải giống như là mình phải biến đổi thành một con người khác, nhưng mà mình tìm hiểu để mà mình có thêm cái kiến thức về lĩnh vực mà người ta quan tâm ấy thì cũng sẽ hay hơn. Đúng, làm cho người ta cảm giác là mình cả hai người có được một cái tiếng nói chung ở nơi này, sống đầu, và người ta sẽ có được một cái sự đồng điệu nơi con tim của nhau. Rồi kể cả về mặt style ví dụ như là cái cách thả thính hoặc cách tiếp cận cũng nên tìm hiểu xem là cái người đấy thích theo kiểu như thế nào đúng không? Có người mà thích nhẹ nhàng mà mình cứ bùm bập để ra người ta sợ, người ta chạy mất dép nhỉ. Lại nhớ đến cái bộ phim mà chị đang xem vừa mới xem tức thì ấy, phim Hàn Quốc.
Phim gì? Hãy chạm vào tim em một tí thôi. Đấy, cái phim chạm vào tim em. Thì cái phim đấy nói là cái cô anh này muốn tỏ tình với cô này, mà cô này lại là nhân vật nổi tiếng, thế là anh ấy không biết là cô thích cái gì, anh phải lên mạng Google đấy để xem là cô thích cái quán ăn nào, rồi cô ấy thích là tỏ tình theo kiểu viết tay rồi là phải tặng hoa đấy, thế là anh ấy làm theo như thế. Thì tự nhiên cô cảm thấy là đúng cái style của mình hoặc là đúng những điều mình thích ấy, thì cô cũng sẽ hứng thú hơn rất nhiều chứ. Đó là để thấy sự quan tâm của mình dành cho đối phương đó. Sai lầm thứ ba là đôi khi tâm lý của các chị em ấy là phái nữ mà thì hay há miệng trừ sung, và thậm chí là có nhiều anh cũng hơi bị động đấy. Mà thời đại nay nhá thì chị thấy là mọi người thường làm quen với nhau ở trên mạng xã hội rất nhiều nhỉ. An có bao giờ là làm quen với ai đó trên mạng xã hội không? Có chứ. Bây giờ thời đại hiện tại thì Facebook còn đang rất là thịnh hành đúng không? Rồi. Thì em sẽ thả thính tiếp cận như thế nào nếu mà thích ai đó trên mạng xã hội? Thời điểm đầu tiên á, khi mà bắt đầu mình đó, nhưng mà add friend nó cũng có kỹ thuật nha. Kiểu bắt đầu ở mình không biết có nên add hay không add, tại vì mình kiểu giống như là sợ mà mình add người ta không accept thì nó lại kỳ đúng không? Thế thì làm nào? Nhưng mà làm nào để add mà chắc chắn người ta accept? Nhưng mà nếu mà không được accept đúng không? Thì ví dụ như là có cái story đó, Facebook thì nó sẽ có cái story mà mình có thể xem được tất cả của mọi người mà. Đúng rồi. Thì mình sẽ ấn vô cái story đó đúng không? Xong bắt đầu là mình giả bộ mình thả tim hay là như thế nào đó, hoặc là mình tìm một cái cớ gì đó, xong bắt đầu là tà te tí tí thôi. Ví dụ như là thấy người đó đi Đà Lạt, ví dụ người thấy đó đi Đà Lạt quá ha, xong rồi người ta post cái hình mà đồi cỏ hồng lên, nó kêu là xong rồi mình giả bộ mình vô hỏi là ủa đồi cỏ hồng ở ngoài đời đẹp không ạ? Đó kiểu như thế là khi mà người ta trả lời có đúng không, xong rồi mình giả bộ mình hỏi tiếp là nó có xa không, rồi đường đi chỗ nào. Thế là từ một cái câu chuyện đó thôi mình có thể vẽ ra được bao nhiêu cái con đường để mình đi tới. Xong like tất cả các post rồi. Đúng, mình like nhưng mà like mấy cái của ngày xa xưa của người ta thôi. Tức là nói chung là like có chọn lọc thôi, đúng không? Chứ cũng không phải là spam đúng không? Spam mình thấy kiểu fan cuồng quá nhỉ. Hơi ghê. Nói chung là một là vừa mới lên cái là like ngay, hoặc là không là kiểu lục tung lên đào mộ ngày xưa đúng không? Vài những cái cũ xích từ ngày xưa tự nhiên like cái thấy tò mò thắc mắc nhỉ. Ủa chứ còn như ngày xưa của chị á, khi mà thời đại mà Facebook và mạng xã hội chứ chưa phát triển như bây giờ thì ngày xưa chị nhắn tin, gọi điện, Messenger, hồi đấy không phải Yahoo. Đúng rồi, cái Yahoo Messenger đúng không? Hồi đấy thì cứ thấy nick sáng lên cái là mình cũng sáng, người ta sáng và mình cũng sáng, hay xong rồi kiểu để status vài cái đít ấy, thì xong rồi kiểu lấy cớ vào hỏi han chuyện trò nọ kia, hoặc là giống như là nhắn tin gọi điện thì xong rồi tìm cái cớ để mà mình hỏi người ta đến này người ta thế kia. Nếu mà mình cảm thấy thích ai đó thì mình cứ chủ động tiếp cận, chứ cũng không đến mức độ là bị đánh giá là kiểu trơ mặt hay là gì. Đúng rồi, và mình cũng có thể là trong quá trình mà mình nói chuyện với nhau đó, mình có thể chủ động để tạo ra được những cuộc gặp mặt. Ví dụ như là mình nói chuyện với nhau đúng không, rồi xong rồi mình giả bộ mình cá vậy thôi. Ví dụ Việt Nam đá banh chẳng hạn, mình cá bây giờ Việt Nam mà thắng á hở là bạn dắt mình đi ăn nhé. Còn Việt Nam thôi mình dắt bạn đi ăn. Kiểu gì cũng có lợi cho mình. Đúng, quan trọng á hở là nếu mà muốn mà mình sẽ tìm lý do thôi. Và cái vấn đề tiếp theo nữa đó chính là vấn đề mà cành cao. Em để ý thấy nha, là cái đa số luôn á là các bạn nữ lúc nào á họ kiểu cũng tỏ ra mình giống như là một cái vai ở cành cao mà rất là kiểu tiểu thư. Tình những các bạn đó công nhận là thật sự là họ rất là đẹp, giỏi giang và có tài. Tức là người ta có giá thì người ta phải làm giá. Đúng rồi, cái từ làm giá đó. Nhưng mà bây giờ á, những người đó thì mình đã biết rồi đúng không? Nhưng giờ đặt ngược một cái trường hợp lại là nếu mà một người đàn ông thật sự mà họ làm giá như thế, tại vì thực căn bản là họ cũng đã vừa đẹp nè, vừa giỏi, gần như là hoàn hảo rồi, thì nếu mà chị là một người phụ nữ mà chị làm sao để chinh phục được những người đàn ông đó? Thường thì những cái đối tượng mà làm giá thực sự ấy là vì họ có cái gì đấy rất tuyệt vời. Còn mà không có gì tuyệt vời mà làm giá thì là thôi nhá, đẹp nhá. Có ở theo. Bỏ tư tưởng đấy đi nhá. Thì trong trường hợp đấy thì đối với cả Emmy thì Emmy nghĩ là một cái nguyên tắc trong tình yêu luôn luôn không thay đổi, đó là mình theo tình thì tình chạy, mà đuổi tình thì tình lại theo. Nên là nếu mà ví dụ những người đấy mình biết là xung quanh họ rất nhiều mối quan tâm, rất nhiều sự lựa chọn, nhưng mà cũng đừng có si mê, mà đừng có chạy theo, đừng có cuồng si quá. Bởi vì là mình càng mà hy sinh cho họ bao nhiêu, mình lao vào họ bấy nhiêu, mình quên mất bản thân mình mà mình chỉ nghĩ cho họ thôi ấy, đôi khi họ sẽ rất là coi nhẹ, thậm chí là coi thường cái sự xuất hiện cũng như cái sự quan tâm đấy của mình.
Mà thường ấy, những người mà đã là cành cao tức là họ phải có một cái gì đấy họ rất là tuyệt vời, thì mình cũng phải nâng tầm mình lên, đúng không? Đúng. Mình nếu mà không có nhan sắc tuyệt vời thì mình cũng phải có trí thức và mình phải có tiền tài, thì tự nhiên là mình cảm thấy mình có một sự tương xứng. Người ta ngư tùm mưa mã tùm mã mà, đúng không? Muốn năm một đối. Nên là phải đầu tư vào bản thân mình, phải đầu tư vào bản thân mình. Và cái thứ hai nữa là chị nghĩ là rất quan trọng, đó là sự chân thành. Vì thường những người mà được vây quanh bởi quá nhiều những điều gọi là hào nhoáng thì đôi khi họ lại cần cái sự chân thành đó. Tức là tình đi tình lại, bao nhiêu mối tình đã đi qua nhưng mà em vẫn ở đó, em luôn luôn chân thành em với anh. Đúng rồi, quan trọng là cái lúc đó mà khi mà mình khó khăn nhất, đúng không? Hoặc là mình cái vấn đề mình buồn nhất, đúng không? Tự dưng có một cái người xuất hiện đến bên mình mà không khác so với những cái gì mà mình nghĩ về những cái người khác á. Và một người thực sự hiểu mình. Tự dưng cái lúc đó mình sẽ bị động lòng ngay lập tức. Một sai lầm nữa của rất nhiều cặp đôi là trong quá trình mà họ thả thính và tìm hiểu lẫn nhau á, thì họ thường có xu hướng là họ đánh mất chính bản thân mình. Họ đang làm cho bản thân của mình phải trở thành một con người hoàn toàn khác để hợp mắt và hợp cái gu của người kia hơn. Và họ đôi khi họ phải nói dối chính cả bản thân của họ. Thì em thấy cái điều này nó cũng chả có gì là phải đáng để làm như thế hết trơn á. Tại sao bất kỳ ai nó cũng sẽ có những cái điều họ sẽ không có hoàn hảo, đúng không? Thay vì chúng ta cứ tập trung vào những cái khuyết điểm, những cái tự ti của mình rồi để xây dựng ở trong mắt cái hình ảnh đối phương một cái con người tự ti như thế, rồi chúng ta phải nói dối, thì tại sao chúng ta không show những cái gì mà chúng ta đẹp nhất ở trong con người của mình? Ai cũng sẽ có những cái điểm mạnh với những cái sở thích riêng, với những sở thích nó cũng rất là thú vị đó chứ. Tại sao chúng ta không làm cho đối phương và cả chúng ta nữa cùng hướng đến một cái sở thích đó để chúng ta có được cái sự hòa hợp của nhau, đúng không? Và nếu mà thực sự mà đối phương mà không cảm động hoặc là không cảm thấy yêu thích cái điểm mạnh của mình ấy, thì có lẽ người đấy không phải là dành cho mình. Đúng. Thì vì mình cố mình biến thành một người khác nhưng mà mình có thể là người khác mãi mãi được đâu, rồi đến lúc nào đó mình cũng sẽ phải quay trở lại thành mình. Cái lúc đấy đối phương lại thấy là ô đây không phải là người mà anh đã từng thích. Nhưng mà đấy có một số những cái tình huống là nếu giả sử về gia cảnh của mình đi, gia cảnh của mình thì không được tốt cho lắm, thậm chí phải nói là có thể mình xuất thân hơi bị nghèo chẳng hạn, hoặc là bố mẹ hoặc là gia đình có những cái uẩn khúc. Nếu mà giả sử mà bạn trai hoặc là bạn gái thì muốn mình dắt về nhà thì trong trường hợp đấy em có dắt không? Thì em nghĩ là một thời gian sau mình hãy dắt. Em nghĩ là mình không nên dắt vào cái thời điểm đầu tiên, bởi vì cái thời điểm là để tìm hiểu nhau nhỉ? Đúng, để tìm hiểu nhau để xem về cái tính cách, về con người của người đó, về cái tương lai của hai đứa như thế nào. Thì đó là cái lúc mà hai người tìm hiểu nhau. Đến lúc mà cảm thấy là đây là có vẻ là cái đối tượng rồi, thì lúc đấy là mình mới mở rộng ra, mình tìm hiểu thêm những thứ khác, thì lúc đấy mình có thể chia sẻ thêm nhỉ? Đúng, cái đó là những cái đó là mình có thể thay đổi được, và nó những cái điều đó là một cái tương lai, đúng không? Thì mình sẽ có được nhiều cái sự thay đổi trong cuộc sống hơn là cái việc mà chúng ta vừa ngay lập tức nhìn vô cái khuyết điểm của người ta, rồi mình sẽ bị cái khuyết điểm đó bị chi phối rất là nhiều thứ trong thời điểm đầu tiên. Đúng rồi. Một sai lầm nữa mà em đi thấy mọi người cũng mắc phải, nhất là khi yêu nhau một thời gian ấy, đó là quá thoải mái trong ăn mặc và giao tiếp. Và cứ nghĩ rằng là lúc đấy là lúc mà mình có thể bộc lộ con người thật của mình, đúng không? Thế xong rồi nói là vì đấy là con người thật, bản chất của em chỉ có thế thôi, hoặc anh chỉ có thế thôi, anh thô kệch như thế, hoặc là anh xuồng xã như thế thôi, em thích thì thích, không thích thì không chịu được thì thôi. Nhưng mà thực sự thì em nghĩ là cái đấy nó hơi sai lầm ở một chỗ là có hai câu mà các bạn luôn luôn phải nhớ, đó là gái tai trai mắt. Tức là con gái thì yêu bằng tai, mà con trai yêu bằng mắt. Tức là kiểu gì mình cũng phải giữ một cái hình tượng nhất định, đúng không? Trước mặt đối phương. Cái thứ hai nữa là thậm chí đến lúc mà lấy nhau rồi ấy, các cụ nhà ta cũng đã có một câu đó là phu phụ cung kính như tân, tức là vợ chồng luôn luôn phải có sự tôn trọng nhau như những ngày đầu. Cái này thì không, tức là sao? Tức là đừng đến lúc mà về với nhau rồi, sống thử với nhau rồi, thế là ôi trời rồi buông xõa, nguyên hình luôn đấy, làm đủ các loại trò yếc rồi tùm lum trước mặt nhau, xong rồi ăn mặc thì xuề xòa, tóc tai thì bù xù. Cái đấy thực sự nó không có tác dụng ngay lập tức, nhưng mà nó giống như là từ từ ngấm vào. Và đến một lúc nào đấy giọt nước tràn ly, người ta cảm thấy là không còn thích nhau nữa. Đúng, chúng ta hãy nghĩ về những cái ngày đầu tiên khi mà chúng ta mới gặp nhau, đúng không? Lúc nào chúng ta cũng rất là tươm tất, quần áo, tóc tai, nước hoa, nước các thứ này nọ, nhìn trông rất là đẹp và có một cái ấn tượng tốt về nhau. Nhưng mà đến khi mà mọi thứ đã xong hết tất cả mọi thứ rồi, bắt đầu chúng ta lại kiểu giống như là không có không có quan tâm tới ngoại hình, không quan tâm tới cách nói chuyện của chúng ta nữa. Thì có nghĩa là ngay cái con người của chúng ta ngay từ thời điểm đầu tiên, và đến cái thời điểm đó nó là hai con người hoàn toàn khác nhau rồi. Mà người ta thích bạn là người ta thích cái thời điểm đầu tiên như vậy, thì tại sao? Con người sau đấy làm sao? Quan trọng là mình phải kiểu như là có ở một cái mức độ và một cái chừng mực nào đó, thì mình phải giữ được cái hình ảnh của bản thân mình, cách giao tiếp của bản thân mình, nó là một chừng mực, một giới hạn đó thôi.
thôi, chứ đừng có để cho nó đi xa quá thì nó phải trở thành một cái câu chuyện khác rồi. Nhưng mà điều đấy cũng không có nghĩa là các bạn đừng lo lắng là chúng ta phải biến thành một người quá là khách sáo hoặc quá là lịch sự, rồi lúc nào cũng phải giống như mực thước trước mặt người khác. Nó chỉ là mình thoải mái, nhưng thoải mái trong giao tiếp nó cũng phải có một cái chừng mực, chứ đừng có làm quá. Đấy, bữa nào đi qua nhà chị chơi ở bên quận 7 á, chị có 2 cái nhà bên đấy, nói chung ở cũng trả hết nên là bây giờ cho thuê thôi. 2000 years later. Này, hoặc là không thì bữa nào đi qua làm mặt đi, quận 5 cũng được, và Bình Thạnh cũng được. Thôi được rồi chị. Em thế bây giờ đi xe hơi nhá. Chúng mình đi xe hơi nhá. Chị có nhiều quá rồi. Chị có nhiều quá rồi, còn em không có gì hết trơn, em có trên răng dưới thôi nè. Nói thế cho các bạn thấy không? Nghe mệt nhỉ? Nghe rất là mệt. Không, là thật sự ấy, làm cái chuyện mà mình khoe một chút xíu thì cũng phải khoe một cách khéo léo, với cả cũng vừa phải thôi, nó tinh tế thôi, mới cả từ từ chứ đừng có dội quá. Chứ trong một cuộc nói chuyện mình nghe, nhất là người đấy nói quá nhiều, không chịu lắng nghe mình nói gì hết. Rồi cái thứ hai nữa là cứ động mình câu nào là bắt đầu thấy khoe cái nọ, động mình câu nào khoe cái kia, mệt mỏi. Đúng, khi mà mình nói về cái chuyện mà mình khoe, nếu mà mình khoe một cách tinh tế với lịch sự thì người ta sẽ đánh giá cao mình là một người có kiến thức, có địa vị và có kinh tế ổn định. Nhưng mà một khi mà nhưng mà một khi mình chỉ cần đi quá giới hạn một tí xíu thôi thì ngay lập tức nó sẽ bị phản tác dụng liền. Mà chị thấy có nhiều người là người khôn ấy thì thường là người ta không có khoe tài sản, không có khoe khoang những cái của nải mà người ta có. Đôi khi người ta còn giấu đi cơ. Người ta giấu, người ta không cho đối phương biết. Nhưng cái mà người ta có thể khoe đấy là khoe cái kiến thức của người ta, khoe cái trí tuệ của người ta, thì cái đấy thì ok. Ví dụ như là người ta hiểu biết nhiều, đúng không? Và người ta đã từng đi đây đi kia, thì cái cách nói mình cũng nói một cách rất là tinh tế thôi, thì cái đấy là cái mà nên khoe. Một sai lầm nữa đối với các bạn đó chính là lúc nào cũng tỏ ra mình là một người hiểu biết tất cả mọi chuyện. Trong một cái cuộc gặp gỡ như thế này, đúng không? Khi mà chúng ta ngồi nói chuyện với nhau mà cái câu chuyện nào người ta cũng hỏi, có mình cũng giả bộ mình, mặc dù mình không biết nha, mà nhưng mình cũng phải tỏ ra là đúng, mình biết. Mình tỏ ra biết, mà mình nói rất là nhiều về cái câu chuyện đó, cứ tường tận luôn, giống như là mình nằm ở dưới chân giường nhà người ta luôn vậy đó. Đôi khi ví dụ như là cái thông tin đấy cũng không chính xác đâu, đôi khi thông tin đấy mình chỉ là nghe lại từ người này, đúng không? Nghe truyền dây như thế thôi. Nhưng mà mình cứ nói như thể là nó rất là xác thực ấy. Kiểu như họ sợ bị mất mặt, là kiểu trước khi mà gặp người ta, đúng không, là mình sợ kiểu mình không có biết cái gì hết trơn. Cho nên là lúc nào mình cũng phải cố gắng là mình tự lấy cái kiến thức ở đâu ra đó, rồi mình tự xây đắp vô cái câu chuyện để trở thành một cái điều mà nếu mà sau này người ta mà biết được á, mình còn dễ bị quê hơn nữa. Thực ra thì những cái câu mà mọi người rất là sợ phải nói ra khỏi miệng đó là ủa cái này anh không biết, hoặc là cái này mới nghe lần đầu, hoặc là wow thú vị quá, em kể cho anh nghe được không? Rất là ngại những nói những câu đấy vì sợ bị đánh giá. Nhưng mà em thấy là những câu đấy rất là bình thường ấy, bởi vì là thời đại này mọi người nếu thực sự coi nhau một cách bình đẳng, phụ nữ và nam giới đều bình đẳng như nhau, thì rõ ràng là có những thứ mình biết người ta không biết, và ngược lại cũng có những thứ mà người phụ nữ biết và người nam giới cũng có thể không biết chứ. Thế đâu nhất thiết là phải gồng mình lên là ôi nam giới là phải knows everything, đúng không? Nhưng mà cứ để cho người phụ nữ người ta thể hiện, và đôi khi người ta lại thích cái sự tôn trọng đấy mà mình dành cho người ta. Và một sai lầm cuối cùng mà các bạn đừng nên mắc phải, đó chính là đừng lúc nào cũng thề thốt và hứa hẹn với đối phương bất kỳ điều gì cả. Bởi vì khi các bạn đã hứa thì các bạn buộc phải làm được. Giống như có nhiều trường hợp, đúng không? Các bạn có thể thấy nè, khi mà mới quen nhau, đúng không? Chúng ta cứ rủ nhau, em ơi, tháng mình đi Đà Lạt nha, đi Sapa nha. Xong rồi sau đấy thì lúc nào rảnh đi Singapore mà cuối cùng chưa kịp đi đứt cánh giữa đường rồi. Thấy không? Cái điều quan trọng ở đây á, có nghĩa là khi mà các bạn đã hứa ra được cái điều đó rồi thì các bạn phải có thực hiện được cái lời hứa của đó. Không phải là như ngày xưa nữa, mà là khi mà mình quen nhau rồi mình cứ toàn thích nghe những lời mật ngọt vì nghe thông sướng trong lòng chứ. Nhưng mà thời đại hiện tại thì các bạn nên nói ít và làm nhiều hơn. Bởi vì một người á, khi mà làm những cái điều tốt cho người ta thì người ta sẽ cảm giác trân trọng hơn là cứ nghe những cái điều đó mà cứ lặp đi lặp lại từng ngày. Mấy cả thực sự những lời chót lưỡi đầu môi đấy giờ nghe rất là dễ bị đánh giá, thậm chí còn dễ bị đánh giá hơn, đúng không? Bởi vì người ta bây giờ cũng khôn rồi mà. Nên là quan trọng nhất là hàng ngày cụ thể là làm được gì cho nhau, chứ không phải là cái chuyện là hứa tuần sau, tháng sau, hay là những cái lúc nào đó trong tương lai không xác định. Nên là cứ sống ở trong hiện tại rồi. Nói chung ý, kết lại thì thời buổi này rồi
thích thì nhích nhở, với cả mình chủ động tạo nên những cái cơ hội tiếp xúc với nhau. Đôi khi nó là những cái tiếp xúc nhẹ nhẹ thể xác như thế này chẳng hạn nữa, ngồi khều khều qua khều khều lại đâu. Hay trong phim ngôn tình á, có cái bộ ngủ say, cái bộ gập ngã trên vai. Cái đấy là lậm phim ngôn tình quá rồi. Còn bây giờ đôi khi là chẳng hạn như là nếu mà bạn bè đi với nhau và đang cười đùa thoải mái, nó ngả ngồi lên tầm giả vờ chạm nhặt nhau cái, hoặc là đối tác thì bắt tay. Còn quan trọng là ánh mắt nha, tại vì khi mà ta nhìn nhau á là ánh mắt sẽ nói lên được hết tất cả mọi mình và đối phương muốn gì rồi. Nên là ví dụ như là nếu mà thích người đó thì nhìn để chiều mến thôi, đừng đừng nhìn kiểu ăn tươi nuốt sống đúng không? Rồi làm lưỡi ghê lắm. Nên hy vọng là các bạn với một vài những cái bí kíp đơn giản của hai chị em chúng mình thì các bạn sẽ thành công trong công cuộc thả thính. Nói chung là phải dính. Đừng thả thính rợp trời lên. Đấy. Đừng thả thính rợp trời, nói chung là thả thính nào dính thính nào. Đúng. Bắn con nào là chết con đó. Chúc các bạn thành công.